Chào mừng quý vị và anh chị em đến với kênh Radio Công giáo, truyền thông tin yêu. Mời quý vị và anh chị em đăng ký kênh Radio Công giáo để có thể nhận được những video mới nhất. Xin chân thành cảm ơn. Kính thưa quý vị và anh chị em, Fatima, mặt trời quay, một phép lạ vĩ đại chưa từng xảy ra. Chắc hẳn khi nhắc đến tên Fatima, các bạn đã nghe nói đến một phép lạ mặt trời quay. Nhưng các bạn có biết rằng, qua cách thức phép lạ xảy ra, thì đây hẳn là một phép lạ vĩ đại nhất chưa từng xảy ra trong lịch sử giáo hội. Hay phải chăng đây là một chuyện thêm thắt và bịa đặt thái quá? Hy vọng qua những dòng sau đây, các bạn sẽ có được sự nhận định chính xác hơn. Để mọi người tin, vào ngày 13 tháng 10 năm 1917, tại ngọn đồi Cova da Iria ở Fatima, Đức Trinh Nữ Maria, Mẹ Thiên Chúa đã hiện ra lần thứ 6 với 3 trẻ em chăn chiên, Lucia 10 tuổi, Francisco 7 tuổi và Jacinta 6 tuổi. Nhưng nhiều người cho rằng việc Đức Mẹ hiện ra chỉ là trò hề do 3 đứa trẻ nhà quê bị đặt ra để gạt gẫm người khác, hay do thủ đoạn của những người lớn đứng phía sau giật dây để nhắm tới một mục đích chính trị hay kinh tế nào đó. Chính bà mẹ Lucia cũng hoàn toàn nghi ngờ, đến nỗi bà còn đánh đập các con gái của mình vì cho rằng Lucia nói dối. Để đánh tan sự nghi ngờ và bất tín của thiên hạ, nhất là để mọi người tin nhận biến cố Fatima là sự thật, trong lần hiện ra vào ngày 13 tháng 7 năm 1917, vị thiên nữ đã hứa là vào ngày 13 tháng 10 năm 1917 sẽ có một phép lạ vĩ đại xảy ra trước sự chứng kiến của mọi người. Lời hứa này còn được vị thiên nữ nhắc lại vào ngày 19 tháng 8 và vào ngày 13 tháng 9 năm 1917. Trong lần hiện ra vào ngày 13 tháng 9 năm 1917, sự thông báo của vị thiên nữ về một phép lạ vĩ đại đã xảy ra vào ngày 13 tháng 10 tới, cũng được 3 trẻ nói cho mọi người hay. Vì thế, đúng vào ngày đó, đã có khoảng từ 50 đến 70 ngàn người đã tấp nập đổ xô về Fatima. Trong số họ gồm có đủ mọi hạng người, từ các tín hữu, những người tò mò cho đến cả những người nghi ngờ chống đối. Kính thưa quý vị và anh chị em, nhiều phóng viên của những tờ báo lớn ở Bồ Đào Nha cũng đều có mặt trong lần hiện ra hôm đó. Nhưng có lẽ những phóng viên này chỉ muốn đến để soạn sửa cho bản tin ăn khách sẽ được đăng ở trang nhất trên các tờ báo của họ trong số ra ngày mai với tít lớn: sự thất bại ê chề của hiện tượng Fatima, hay nhân loại văn minh của thế kỷ 20 vẫn còn bị những chuyện hoang đường lừa đảo. Kèm theo những bài bình luận đầy giọng mỉa mai châm biếm tôn giáo nếu như phép lạ đã được loan báo trước không xảy ra. Nhưng vào ngày 13 tháng 10 năm 1917, mọi sự đã xảy ra hoàn toàn khác với ý nghĩ của những nhà báo này. Phép lạ cả thể đã thực sự xảy ra. Mặt trời đã quay cuồng trước sự chứng kiến của tất cả mọi người có mặt hôm đó. Một giáo sư là chứng nhân hiện tượng lạ lùng hôm đó. Ở đây, chúng ta hãy nghe một tiến sĩ tên là Jose Maria Roenska de Amedia Rambres, giáo sư môn khoa học tự nhiên Đại học Coimbra, kể lại những gì ông đã quan sát thấy ở Fatima hôm đó. Vì ông là một giáo sư, nên lời tường trình của ông rất khả tín và gây được sự chú ý của mọi người. Hôm đó, tôi đến nơi vào giữa trưa. Cơn mưa tầm tã từ buổi sáng sớm chẳng những không ngớt mà bây giờ còn bị những trận gió dữ dội thổi ào tới tấp như muốn làm tràn ngập cả cánh vật. Lúc đó vào khoảng 2 giờ chiều, trong vài giây lát trước đó, mặt trời còn bị che khuất sau đám mây dày đặc. Bỗng chốc, nó chiếu sáng qua đám mây. Mọi cặp mắt đều hướng nhìn về phía mặt trời như bị một sức mạnh nam châm vô hình nào đó cuốn hút vậy. Chính tôi cũng nhìn thẳng vào mặt trời.
nó trông giống như một cái đĩa sáng rực rỡ, chói lọi nhưng không làm lóa mắt. Nhưng mặt trời vào lúc bấy giờ không làm lóa mắt, không giống như khi chúng ta nhìn nó bị che khuất sau một đám mây. Không, bầu trời lúc bấy giờ hoàn toàn trong sáng, chứ không hề có một vẩn mây nào che khuất mặt trời cả. Nó xuất hiện rõ ràng giữa bầu trời. Cái đĩa sáng chói đầy màu sắc rực rỡ đó không đứng yên, nhưng chuyển động rất nhanh, và đó không phải là những tia sáng lung linh phát ra từ các ngôi sao. Các đĩa lửa quay tròn với một tốc độ nhanh khủng khiếp, khiến từ đám đông, những người có mặt hôm đó bỗng chốc vang lên những tiếng kêu la sợ hãi, thất thanh. Mặt trời cứ tiếp tục quay tròn như thế cùng với tốc độ nhanh khủng khiếp tương tự. Đồng thời nó tách ra khỏi không trung và tiến đến gần mặt trời với màu đỏ máu. Mọi cảnh vật như đang sắp sửa bị nghiền nát dưới độ quay nhanh khủng khiếp của vòng lửa khổng lồ. Tất cả những hiện tượng này tôi đã bình tĩnh quan sát và trình bày đây sự nhận xét khách quan của mình, chứ không do bất cứ sự xúc động nào chi phối cả. Tôi cũng hoàn toàn chờ đợi sự nhận xét và quan điểm của kẻ khác. Phải chăng đám đông đã bị thôi miên? Về phép lạ mặt trời quay, có lẽ sẽ có người cắt nghĩa ngay rằng vì đã được báo từ trước và đám đông đã đến Fatima với một tâm trạng quá nóng lòng, hồi hộp chờ đợi. Vì thế, khi có một hiện tượng bất bình thường nào đó nơi mặt trời xảy ra, họ đã vội cho là phép lạ, và rồi sự công nhận đó cứ lan tỏa ra nhanh chóng trong đám đông một cách vô ý thức, như một dòng điện vậy. Tương tự như một phản ứng của các khán giả ngồi xem đá banh trong một sân vận động khi có cầu thủ đá thủng lưới đối phương. Nhưng sự cắt nghĩa đó sẽ hoàn toàn trở nên buồn cười và không thể đứng vững được khi sự kiện cụ thể xảy ra trong thực tế. Đó là người ta có thể quan sát và nhìn thấy được phép lạ mặt trời quay trong chu vi rộng 1.550 cây số vuông. Rất nhiều nhân chứng đã từ xa chứng kiến được phép lạ mặt trời, lại là những người vô tín ngưỡng, những người đã từng phê bình và cười chê những khách đến Fatima hôm đó như những kẻ nhẹ dạ cả tin. Trong số những người quan sát được phép lạ mặt trời từ xa chứ không có mặt tại Fatima đã cho ý kiến như sau. Linh mục John Kim Lorenzo hiện là nhà giáo luật học của giáo phận Leria, nhưng vào lúc xảy ra phép lạ hãy còn là một học trò, và cùng người Anh và các bạn bè của ngài đang có mặt tại làng Aburete, cách Fatima khoảng 54 cây số. Tất cả đều tưởng ngày tận thế đã đến. Cha Lorenzo tường thuật lại như sau: tôi nghĩ rằng tôi không đủ khả năng để diễn tả lại những gì chính tôi đã chứng kiến xưa kia. Tôi nhìn như dán mắt vào mặt trời để quan sát. Mặt trời có màu nhợt đến nỗi tôi có thể nhìn thẳng vào nó mà không bị đau mắt chút nào. Mặt trời vào lúc bấy giờ không tựa như một quả bóng bằng tuyết quay chung quanh cái trục của mình. Và bỗng chốc, nó như rơi ra khỏi bầu trời, quay lượn ngoằn ngoèo và tiến sát gần mặt đất với vẻ đầy đe dọa. Vì quá sợ hãi, tôi đã chạy nấp vào phía sau người lớn đang đứng khóc lóc vì tưởng rằng thế giới trong chốc lát nữa sẽ bị chấm dứt. Bên ngoài ngôi trường làng của chúng tôi có một đám đông đang tụ họp lại, còn đám học trò chúng tôi thì xô nhau chạy ra khỏi lớp học và đi xuống đường. Khi phép lạ bắt đầu xảy ra thì chúng tôi nghe thấy tiếng kêu la của những người đang đứng đầy ngoài đường phía trước cổng trường, đàn ông cũng như đàn bà. Lúc bấy giờ có một người vô thần mà cả buổi sáng hôm đó cứ rêu rao tiếng chê bai cười nhạo những người tới Fatima là những kẻ ngu ngốc, cốt chỉ để xem một đứa bé gái nhà quê. Nhưng trong suốt lúc xảy ra phép lạ thì ông ta đứng đờ ra người như một người bị bất toại cả thân mình và chỉ đưa mắt cắm chặt vào mặt trời. Ông ta bắt đầu run rẩy cả mình mẩy lẫn chân tay, rồi quỳ xuống trên bùn lầy và giơ tay lên trời cầu xin Chúa tha thứ cho mình. Kính thưa quý vị và anh chị em, một hiện tượng không thể cắt nghĩa được.
Qua sự trình bày của tất cả mọi nhân chứng có mặt hôm đó, khi xảy ra phép lạ mặt trời quay, người ta có thể nói được rằng phép lạ cả thể đó có 4 đặc điểm khác nhau. Thứ nhất, đám đông đã có thể nhìn thẳng vào một vật sáng chói lọi mà họ cho là mặt trời, chứ họ không cần phải đeo kính hay bất cứ phương tiện bảo vệ mắt nào cả. Thứ hai, vầng sáng chói lọi đó đã tỏ ra những tia sáng màu sắc rực rỡ xuống trên mặt đất, đến nỗi mọi cảnh vật đều bị nhuộm màu hết. Thứ ba, vầng sáng chói lọi rực rỡ đó rơi xuống trên đám đông. Thứ tư, chỉ trong vòng mấy phút mà cả vùng đất Fatima đang bùn lầy dơ bẩn bỗng chốc trở thành khô cứng, và áo quần của đám đông trên dưới 60.000 người từng bị cơn mưa cả buổi sáng làm ướt đẫm cũng hoàn toàn khô ráo bình thường. Đúng vậy, chỉ trong vòng khoảng 10 phút đồng hồ mà cả mặt đất lầy lội cũng như quần áo ướt át của đám đông bỗng chốc khô ráo hoàn toàn. Đó quả là một điều đã minh nhiên nói lên rằng ngoài phép lạ siêu nhiên ra, không thể tìm ra được lời giải thích theo phương diện tự nhiên được. Nỗi lo lắng của mẹ Maria cho con cái loài người. Nếu Thánh nữ Teresa hài đồng Giêsu đã từng ước ao là khi được về trên trời, Thánh nữ sẽ trở thành tình yêu đầy sáng tạo để cứu giúp mọi người, thì nay Fatima và nhất là phép lạ mặt trời quay là một bằng chứng hùng hồn của tình yêu đầy sáng tạo của mẹ Maria đối với con cái loài người chúng ta. Dĩ nhiên, trên hết là bằng chứng của tình yêu Thiên Chúa. Bởi vậy, chúng ta hãy nghiêm chỉnh đón nhận dấu chỉ của sự lo lắng của mẹ Thiên Chúa, đúng như lời chị Lucia đã cảnh báo. Fatima luôn luôn mang tính cách thời sự cao điểm của nó. Bởi vì đối với Thiên Chúa, thời giờ là vô tận, nhưng đối với phàm nhân chúng ta, thời giờ luôn có giới hạn của nó, và giới hạn đó không ai biết được dài ngắn, lâu mau. Vì chưa bao giờ có ai biết được mình sẽ được sinh ra lúc nào, và cũng rất ít ai biết được mình sẽ chết lúc nào. Ngày tận cùng của mỗi người sẽ xảy đến một cách bất chợt, không ngờ trước được, tương tự như một kẻ trộm vậy. Do đó Đức Giêsu đã căn dặn chúng ta, các con phải canh chừng, phải tỉnh thức, vì các con không biết khi nào thời ấy đến. Marco chương 13 câu 33. Dĩ nhiên, sự tỉnh thức và canh chừng mà Chúa nói đây không có nghĩa là sự ngồi chờ cách thụ động, vô vị, nhưng là một sự tỉnh thức đầy sáng tạo, nghĩa là một sự tỉnh thức chờ đợi đầy tính năng động mà mẹ Maria đã chỉ cho chúng ta tại Fatima cách đây hơn 100 năm về trước. Đó là mỗi người phải ăn năn sám hối và cải thiện cuộc sống cá nhân của mình. Hàng ngày hãy siêng năng và sốt sắng lòng hạt măng côi, tôn sùng trái tim vô nhiễm của mẹ như Chúa muốn. Nếu được thế, thế giới sẽ được hòa bình, nhiều dân tộc sẽ tránh khỏi bị diệt vong và nhiều linh hồn sẽ không bị trầm luân trong hỏa ngục đời đời. Bài viết của Linh mục Nguyễn Hữu Thi. Cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe, và đừng quên nhấn chuông đăng ký kênh Radio Công giáo để có thể nhận được những video mới nhất. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.